Xin chào quý vị. Hôm nay kênh YouTube Trẻ Tự Nhiên tiếp tục giới thiệu chủ đề sức khỏe, điều trị các bệnh thường gặp bằng phương pháp y học cổ truyền kết hợp y học hiện đại. Rất mong quý vị theo dõi và ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút đăng ký kênh, like và chia sẻ cho mọi người cùng xem. Cảm ơn quý vị nhiều. Sau đây mời quý vị tiếp tục xem video. Xin chào. Kính chào quý vị. Hôm nay Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu 94 quy trình kỹ thuật y học cổ truyền điều trị bệnh theo quyết định số 26/2008 QĐ BIT ngày 22 tháng 7 năm 2008 của Bộ trưởng Bộ Y tế. Trong video này, mời các bạn xem quy trình số 2, quy trình xem bệnh, còn gọi là vạm chẩn. Cách xem bệnh: nhìn thân xác, hình thái, mắt, mũi, môi, lưỡi, rêu lưỡi của người bệnh để biết tình hình bệnh tật bên trong của cơ thể sẽ phản ánh ra bên ngoài. Nhìn thân, thân là sự hoạt động về tinh thần, ý thức, là sự hoạt động của tạng phủ bên trong cơ thể biểu hiện ra ngoài. Còn thân, mát sáng, tỉnh táo, bệnh nhẹ. Không còn thân, mệt mỏi, thờ ơ, lạnh đạm với môi trường xung quanh, bệnh nặng. Giả thân là bệnh rất nặng, cơ thể suy kiệt, xong đột nhiên tỉnh táo trở lại, thèm ăn uống. Đó là dấu hiệu chính khí sắp thoát, tiên lượng xấu. Nhìn sắc mặt bệnh nhân khi có bệnh sẽ biến đổi như sắc đỏ là do nhiệt, đỏ toàn mặt, thực nhiệt thường gặp trong sốt do nhiễm khuẩn, do say nắng. 2. Gò má đỏ, sốt về chiều do âm hư sinh nộ tiệt, thường gặp ở những bệnh nhân sốt kéo dài, lao phổi. Sắc vàng do hư thấp, vàng tươi sáng bóng là do thấp nhiệt, hoàng đẳng nhiễm khuẩn. Vàng xám tấu là do hàn thấp, hàn đẳng do ứ mật tăng huyết. Vàng da do ứ mật, vàng nhạt do tỳ hư không vận hóa được, thủy thấp. Sắc trắng là do hư hàn, do mất máu cấp. Sắc trắng kèm theo phù là thận hư. Sắc trắng bệnh đột ngột xuất hiện ở người bệnh cấp tính là dương khí sắp thoát. Sắc trắng còn gặp ở những bệnh nhân đau bụng do lạnh, người bị chấn thương, mất nhiều máu. Sắc đen do thận hư, dương khí hư. Sắc xanh do ứ huyết, cơn đau nội tạng, sốt cao, co giật. Nhìn hình thái, động thái người bệnh. Nhìn hình thái để biết tình trạng sức khỏe hay yếu của nam tạng bên trong. Da lông khô là phế hư, cơ nhục teo nhẽo là tỳ hư, xương nhỏ rang chậm màu là do thận hư, chân tay rung cao quáp là do cân hư, người béo ăn ít hay thở gấp là tỳ hư kèm đạm thấp, người gầy ăn khỏe mau đóa là vị hỏa. Nhìn động thái của người bệnh để biết bệnh thuộc âm hay thuộc dương. Thích động, nằm quay mặt ra ngoài, bệnh thuộc dương. Thích yên tĩnh, nằm quay mặt vào trong, thuộc bệnh âm. Nhìn mắt, nhìn lòng mắt, lòng trán của bệnh nhân. Nếu lòng trán có màu đỏ thì bệnh ở tâm, lòng trán có màu xanh thì bệnh ở căn, lòng trán có màu vàng bệnh ở tỳ, lòng trán có màu đen bệnh ở thận. Nhìn mũi, đầu mũi có màu xanh là đau bụng, đầu mũi hơn đen là trong ngực có đàm ẩm, đầu mũi trắng là khí hư hoặc mất máu nhiều, đầu mũi vàng là do thấp, đầu mũi đỏ là do khí nhiệt. Nhìn
màu đỏ khô là do nhiệt, màu trắng nhợt là do huyết hư thiếu máu, màu xanh tím là do ứ huyết, màu xanh đen là do hàn, màu lửa lát là do bị nhiệt. Nhìn da phù ẩn lõm lâu là do thủy thấp, phù ẩn không lõm là do khí trệ. Da vàng tươi sáng kèm theo sốt cao chứng dương hoàng, da vàng sạm không sốt là chứng âm hoàng. Băng chẳng trên da, nếu nốt băng chẳng tươi nhuận là chính khí chưa hư, băng chẳng màu tím là nhiệt thịnh, nốt băng chẳng xám là chính khí hư. Xem lưỡi chia làm hai phần, chắc lưỡi là tổ chức cơ mạch của lưỡi, rêu lưỡi là màng phủ trên bề mặt của lưỡi. Nếu người khỏe mạnh bình thường, chắc lưỡi mềm mại, hoạt động tự nhiên, màu hồng, rêu lưỡi trắng mỏng, không khô, ướt vừa phải. Khi bị bệnh có các thay đổi. Chắc lưỡi về màu sắc, nếu nhạt màu thì do là hàn chứng, hư chứng, dương khí suy hoặc khí huyết không đầy đủ. Nếu màu đỏ là do nhiệt, có bệnh ở lý thực có nhiệt hoặc hư nhiệt, âm hư quả vượng. Nếu chắc lưỡi đỏ dán là do nhiệt thịnh, tà khí đã vào đến phần dinh huyết. Ở các bệnh nhân mắc bệnh mãn tính do âm hư quả vượng hoặc tăng dịch bị suy giảm nhiều. Nếu lưỡi xanh tím có thể là do hàn, có thể do nhiệt. Nếu do nhiệt thì chắc lưỡi xanh tím nhiều, lưỡi khô. Nếu do hàn chắc lưỡi xanh tím, ướt nhuận. Nếu do ứ huyết chắc lưỡi xanh tím, có điểm ứ huyết. Về hình dáng lưỡi, nếu lưỡi phù nề là bệnh thuộc thực chứng, nhiệt chứng, có vết hàn rang ở trên lưỡi do hư hàn hoặc đòn kết. Nếu lưỡi sưng to trắng nhợt thì là tỳ thận dương hư. Lưỡi sưng to hồng đỏ là thấp nhiệt hay nhiệt nóng mạnh. Lưỡi mỏng nhỏ ướt là do tâm tỳ hư, khí huyết hư, suy nhược cơ thể. Nếu lưỡi mỏng nhỏ đỏ dán do âm hư nhiệt thịnh, tăng dịch thâu tổn. Đầu lưỡi phì đạ là tâm quả thịnh, hai bên lưỡi phì đại là can đảm quả thịnh, giữa lưỡi phì đại là do bị nhiệt. Động thái ở lưỡi của lưỡi, lưỡi yếu màu nhợt là khí huyết hư, lưỡi liệt màu đỏ là âm hư kiệt, lưỡi liệt đỏ sẫm là nhiệt thịnh làm âm hư tổn. Lưỡi cứng không cử động được là nhiệt nhập tâm bầu, trúng phong. Nếu lưỡi lệch trúng phong, tai biến mạch máu não. Lưỡi rung do tâm tỳ khí huyết hư, lưỡi rụt ngán. Bệnh trầm trọng nếu lưỡi rụt ngán ướt là hàn ngưng trệ ở căn mạch. Nếu lưỡi rụt ngán phù nề là do đàm thấp. Nếu lưỡi rụt ngán đỏ khô là do nhiệt thịnh, thương âm. Nếu lưỡi thè ra ngoài, tâm tỳ có nhiệt hoặc bẩm sinh pháp nhiệt kém là bại não. Rêu lưỡi, nhìn rêu lưỡi màu trắng là bệnh thuộc hàn chứng, huyết chứng. Nếu trắng mỏng là do phong hàn, trắng mỏng đầu lưỡi đỏ là do phong nhiệt, trắng trơn do thấp hoặc đàm ẩm. Nếu trắng dính do đàm trọng thấp tà gây ra. Nếu trắng khô nứt nẻ là tà nhiệt bên trong thịnh, tăng dịch thâu tổn nhiều. Rêu lưỡi màu vàng bệnh thuộc lý chứng, vàng mỏng nhiệt ở lý nhẹ, vàng dài khô nhiệt thịnh ở lý, tăng dịch thâu tổn. Vàng dính do thấp nhiệt hoặc đàm nhiệt. Rêu lưỡi xám đen bệnh rất nặng. Rêu lưỡi xám đen khô nhiệt thịnh làm tổn thương, tăng dịch nhiều. Rêu lưỡi xám đen trơn nhuận, dương hư hàn thịnh, thủy thấp, ứ trệ bên trong. Rêu lưỡi dính hâu, trường vị có nhiệt hoặc thực tích ứ lại ở tỳ vị gây ra. Chú ý phương pháp nhìn của y học cổ truyền cần thực hiện trong điều kiện ánh sáng tự nhiên thì mới đảm bảo độ chính xác. Đối với trẻ em dưới 3 tuổi cần kết hợp xem chỉ tay để chẩn đoán mạch chính xác hơn. Video tiếp theo mời quý vị xem quy trình số 3 ban chẩn là cách nghe bệnh. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, xin hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Trẻ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn.